Xin kính chào quý vị và các bạn. Một tuần nữa lại trôi qua và chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Thế giới 24/7 nóng của Đài Phát thanh Truyền hình Nghệ An. Thế giới tuần qua có những sự kiện nào nổi bật? Hãy cùng chúng tôi điểm lại ngay sau đây. Thưa quý vị, tuần qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có chuyến thăm bất ngờ tới Ukraine. Chuyến thăm diễn ra vào thời điểm quan trọng, đánh dấu một năm nổ ra cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine. Trong khuôn khổ chuyến thăm, người đứng đầu Nhà Trắng đã công bố gói hỗ trợ mới trị giá nửa tỷ đô la Mỹ, gồm nhiều thiết bị quân sự cho Ukraine và tuyên bố Mỹ sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt mới lên Moscow. Chuyến thăm của ông Biden là một sự kiện đặc biệt bởi nó đánh dấu lần đầu tiên trong lịch sử hiện đại một tổng thống Mỹ đến vùng chiến sự mà không có sự hiện diện của quân đội Mỹ. Chính vì thế, chuyến thăm được cho là nhằm thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ của Mỹ dành cho Ukraine, và người đứng đầu Nhà Trắng thể hiện bằng một thông điệp rõ ràng: Mỹ sẽ sát cánh với Ukraine lâu nhất có thể. Về phía Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky gọi chuyến thăm của ông Biden là một ngày quan trọng cho Ukraine. Chúng tôi đã nói về các loại vũ khí tầm xa cũng như những khí tài cấp trước đây. Nhà báo Paul Hunter của hãng CBC News nhận định sự xuất hiện của Tổng thống Biden ở thủ đô Kiev là thông điệp trực tiếp gửi tới Tổng thống Nga Putin và có vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy nhuệ khí của quân đội Ukraine khi mà cuộc xung đột với Nga đang bước vào giai đoạn mới. Không những thế, chuyến thăm này cũng hướng tới dư luận Mỹ trong thời điểm áp lực chiến tranh kéo dài, đã khiến người Mỹ bắt đầu chia rẽ về việc Washington có nên tiếp tục hỗ trợ Kiev. Tuy nhiên, giáo sư Viện Hàn lâm Khoa học Nga Alexander Gusev cho rằng chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden tới Kiev chứng minh rằng phương Tây chính là một bên trực tiếp trong cuộc xung đột ở Ukraine. Điều này có nghĩa là cuộc đối đầu sẽ tiếp tục. Tập thể phương Tây dẫn đầu là Mỹ sẽ cung cấp vũ khí hạng nặng, bao gồm cả xe tăng, và rất có thể là cả máy bay cho Ukraine. Hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân cuối cùng giữa Nga và Mỹ, New START, đã rơi vào vòng nguy hiểm sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố đình chỉ tham gia hiệp ước này. Các chuyên gia lo ngại việc Nga rút khỏi hiệp ước có thể làm gia tăng nguy cơ về một cuộc chạy đua vũ trang mới diễn ra song song với cuộc xung đột quân sự ở Ukraine. New START là hiệp ước có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Nga và Mỹ nhằm hạn chế kho vũ khí của hai nước. Cụ thể, kho vũ khí chiến lược của Mỹ và Nga bị giới hạn ở mức 700 tên lửa đạn đạo liên lục địa, 1.550 đầu đạn hạt nhân và 800 bệ phóng. New START cũng bao gồm 18 cuộc thanh sát mỗi năm tới các địa điểm hạt nhân của hai quốc gia nhằm đảm bảo cả hai bên đang thực hiện đúng thỏa thuận. Theo Liên đoàn Nhà khoa học Mỹ, Nga hiện có tổng cộng 5.977 đầu đạn hạt nhân, trong khi Mỹ có 5.428 đầu đạn. Tuy nhiên, ông William Albuquerque, Giám đốc Chiến lược, Công nghệ và Kiểm soát Vũ khí tại Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế cho rằng số lượng đầu đạn hạt nhân của các bên có thể tăng theo cấp số nhân ngay lập tức nếu hiệp ước New START sụp đổ. Cả hai bên có thể ngay lập tức tăng từ 1.550 đầu đạn chiến lược được triển khai lên 4.000. Không chỉ vậy, các nhà phân tích an ninh cho rằng việc Nga rút khỏi thỏa thuận hạt nhân cuối cùng sẽ làm phức tạp thêm khả năng răn đe lẫn nhau giữa hai siêu cường Mỹ và Nga. Đồng thời, kích thích các quốc gia hạt nhân khác như Trung Quốc, Ấn Độ và Pakistan mở rộng kho vũ khí hủy diệt của mình. Điều này có thể đẩy thế giới bước vào một kỷ nguyên bùng nổ hạt nhân như từng xảy ra cách đây nửa thế kỷ. Một nghiên cứu của Viện Kinh tế Đức Cologne cho biết, cuộc xung đột ở Ukraine đã gây thiệt hại hơn 1.600 tỷ đô la Mỹ cho nền kinh tế toàn cầu trong năm 2022, đặc biệt là các quốc gia đang phát triển. Nghiên cứu cho rằng cuộc xung đột ở Ukraine đã làm gián đoạn của chuỗi cung ứng toàn cầu, gây thiếu hụt lương thực, khiến cho giá năng lượng tăng vọt, dẫn tới lạm phát toàn cầu tăng mạnh, làm giảm sức mua của người tiêu dùng và triển vọng kinh doanh suy giảm. Các nhà nghiên cứu lo ngại cuộc xung đột có thể kéo dài nhiều tháng, thậm chí nhiều năm, sẽ làm tăng tính bất ổn của nền kinh tế toàn cầu. Tuy nhiên, nghiên cứu dự báo tổng thiệt hại của nền kinh tế toàn cầu năm 2023 sẽ thấp hơn một chút so với năm 2022 khi thị trường năng lượng và tài nguyên thế giới bất căng thẳng. Thưa quý vị, gần 3 tuần sau thảm họa động đất kinh hoàng, Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt đầu công cuộc tái thiết. Tuy nhiên, các chuyên gia đánh giá công cuộc này đang gặp vô vàn thách thức và cần rất nhiều nguồn lực cũng như thời gian, nhất là trong bối cảnh nền kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đang gặp vô vàn khó khăn. Theo thống kê, các trận động đất vào ngày 6 tháng 2 ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã cướp đi sinh mạng của hơn 50.000 người
phá hủy khoảng 164.000 tòa nhà với hơn 530.000 căn hộ. 6 triệu người mất nhà cửa, thiệt hại kinh tế tại 10 tỉnh của Thổ Nhĩ Kỳ ước tính lên tới 85 tỷ đô la Mỹ. Theo các chuyên gia, một trong những nguyên nhân khiến thiệt hại do động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ tăng mạnh là do chất lượng yếu kém của các công trình xây dựng. Sau động đất, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan cam kết trong vòng 1 năm sẽ cho xây dựng lại những tòa nhà chất lượng cao và an toàn. Chi phí tái thiết sẽ tốn từ 70 đến 84 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, công cuộc tái thiết đang đối diện những thách thức khổng lồ do không chỉ liên quan đến nhà ở mà còn các khu công nghiệp và cơ sở hạ tầng quan trọng khác như trường học, bệnh viện, tòa nhà chính phủ, hệ thống điện, nước và sưởi ấm. Dự kiến Thổ Nhĩ Kỳ có thể mất từ 3 đến 5 năm để hoàn thành công cuộc tái thiết. Với Syria, tình hình còn đáng lo ngại hơn khi ngân khố cạn kiệt sau hơn 1 thập niên nội chiến và các lệnh trừng phạt hà khắc của phương Tây. Quá trình tái thiết ở Syria có thể kéo dài cả chục năm trời. Thưa quý vị, thành phố cảng Busan phía đông nam của Hàn Quốc đang tổ chức triển lãm máy bay không người lái lớn nhất châu Á để giới thiệu về công nghệ mới nhất và tương lai của ngành công nghiệp máy bay không người lái. Đây là lần thứ 7 triển lãm được tổ chức và là triển lãm lớn nhất cho đến nay, với sự tham gia của 172 công ty hàng đầu trong các lĩnh vực máy bay không người lái, cũng như công nghệ viễn thông, trí tuệ nhân tạo, học máy, người máy, Internet v.v. 625 gian hàng đã được bố trí tại triển lãm rộng 17.600 m² của Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Busan. Bên lề triển lãm thương mại, các sự kiện khác nhau cho khách tham quan cũng được tổ chức, gồm chương trình trải nghiệm điều khiển máy bay không người lái, triển lãm nghệ thuật và các trò chơi máy bay không người lái. Sắp tới đây, việc du ngoạn ra ngoài không gian hoàn toàn có thể thực hiện được một cách đơn giản và dễ dàng nhờ dịch vụ du lịch ra ngoài không gian bằng khinh khí cầu của Iwaya Giken, một công ty khởi nghiệp Nhật Bản. Công ty này đã công bố kế hoạch khởi động các chuyến bay thương mại bằng khinh khí cầu nhằm đưa hành khách lên không gian để ngắm nhìn trái đất từ độ cao 25 km. Khinh khí cầu này có một cabin cho 2 người, được chế tạo bằng nhựa đặc biệt, có khả năng chống chịu thay đổi của nhiệt độ và áp suất không khí. Khí cầu sẽ bay lên độ cao 25 km và ở đó trong vòng 1 giờ để du khách có thể nhìn thấy toàn bộ trái đất và không gian vũ trụ bên ngoài. Khinh khí cầu sẽ được nâng lên bằng khí heli, có thể được tái sử dụng và các chuyến bay sẽ ở trên lãnh thổ hoặc không phận Nhật Bản một cách an toàn. Chủ dự án cho biết du khách sẽ không cần qua bất kỳ một khóa đào tạo đặc biệt nào. Được biết, chi phí cho một chuyến du lịch khinh khí cầu loại này là khoảng 180.000 đô la Mỹ trên một người hoặc thấp hơn. Chuyến đi đầu tiên được lên kế hoạch sớm nhất là vào cuối năm nay. Thông tin thú vị vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới 24/7 nóng tuần này. Chúc quý vị một tuần mới đầy năng lượng và hiệu quả. Hẹn gặp lại quý vị vào thứ Hai hàng tuần trên kênh NTV, các hạ tầng mạng của Đài Phát thanh Truyền hình Nghệ An. Xin kính chào và hẹn gặp lại.